Yo, what is good? Xin chào tất cả mọi người. Hiện giờ đang là 9 giờ sáng. Ben vừa mới chở Sushi đi học xong và vừa mới trả một ít đồ ở Walgreens. Hiện giờ thì Ben đang trên đường để đi đến trường học buổi học cuối cùng trước khi mà được nghỉ hè. Nhưng mà hè này thì Ben không nghỉ bởi vì Ben vẫn lấy một ít lớp hè. Ben quyết định mở cái máy này lên để chia sẻ với các mọi người về cảm xúc của Ben sau gần một năm đi học nó là như nào. Hôm nay là một ngày khá là đẹp trời. Ban nãy Ben xem thời tiết thì có thể ngày hôm nay sẽ khá là âm u, nhưng mà hy vọng ngày hôm nay sẽ là một ngày đẹp trời. Đẹp trời đối với Ben nghĩa là có nắng để bấm cho con này nó lái. Ben vừa mới quyết định mua cái lái tự động của Tesla. Trước đây ấy, thì Ben chỉ có cái autopilot là cái mà nó cứ đi thẳng ở trên một cái làn thôi. Còn bây giờ thì nó hoàn toàn có thể lái tự động, nó tự sang làn cho mình, nó tự dừng đèn xanh đèn đỏ, nó dừng stop sign, nó gần như lái hoàn toàn cho mình và nó lái rất là êm. Ben không nghĩ là cái chức năng lái của con Tesla nó lại êm đến như thế luôn đấy. Và gần như Ben không cần phải can thiệp một tí gì cả. Thì bây giờ Ben chuẩn bị đến trường rồi và ngay lập tức Ben phải làm một cái research, làm một cái nghiên cứu trong vòng khoảng tầm 2 tiếng. Và sau đấy thì Ben sẽ lại có thể cầm máy để mà vlog cùng với các mọi người, chia sẻ với các mọi người về buổi cuối cùng đi học của Ben cho năm học năm nay nó là như thế nào. Và hẹn gặp mọi người một lát nữa. 2 hours later. Ben vừa kết thúc làm cái nghiên cứu xong. Đây là một trong những cái yêu cầu để Ben có thể qua được cái lớp statistics, cái lớp thống kê của Ben. Cũng là một trong những cái lớp khó nhất luôn. Bởi vì khác với cả những cái lớp tâm lý khác ấy, là mình được học về tâm lý các thứ, thì cái lớp này hoàn toàn là học về cách để mà mình đọc biểu đồ, cách để mà mình dựng biểu đồ, cách để mà mình xem được thống kê, cách để mà mình lấy được thống kê. Bởi vì thật ra ấy, ngành tâm lý nó vẫn là một cái ngành khoa học. Nghĩa là mình phải làm những cái nghiên cứu về khoa học một cách đàng hoàng, chứ không phải là mình chỉ chuẩn đoán bừa dựa theo những cái mà nó không phải là con số. Con số rất là quan trọng ở trong ngành tâm lý luôn đấy. Và đáng lẽ ra là Ben phải làm cái này từ đầu kỳ rồi, nhưng mà Ben cứ delay nó cho đến tận bây giờ, nên là bây giờ Ben phải làm bù nó. Và nói chung Ben cũng không phàn nàn gì về những cái việc này cả, bởi vì đây là một cái việc mà sau này Ben sẽ rất là hứng thú muốn làm. Sở dĩ mà Ben muốn học cái ngành psychology này là bởi vì Ben có rất là nhiều những cái câu hỏi mà Ben mong muốn được trả lời. Giống như là tại sao con người lại trầm cảm? Trầm cảm là cái gì? Tình yêu là cái gì? Tại sao con người lại bị đau khi thất tình? Những cái hormone gì khiến cho con người kết nối được với một con người khác? Nói chung Ben có rất là nhiều những cái câu hỏi về tâm lý học. Ben đặc biệt rất tò mò về con người, nên gần như psychology nó giải đáp được cho Ben tất cả những cái câu hỏi mà Ben luôn luôn có. Tại sao bố mẹ lại bạo hành con? Tại sao con lại chống đối bố mẹ? Tại sao con trai lại có khuynh hướng bạo lực và quan tâm nhiều đến vấn đề tình dục hơn là con gái? Đấy là những cái câu hỏi mà kiểu Ben rất là muốn biết. Và Ben muốn biết nó dựa trên góc nhìn của khoa học, dựa trên góc nhìn của hormone, của testosterone, của estrogen. Và đấy là lý do tại sao mà Ben có thể học về cái này, Ben có thể nói về cái việc này một cách rất là đam mê. Bởi vì Ben thực sự rất là cảm thấy fascinated bởi cái việc này. Hiện giờ thì Ben đang đi ra xe và mọi người có thể nhìn thấy ở đây Ben có một cái chỗ sạc thửa mà đáng lẽ ra ở đây là chỉ có những cái xe của trường mới được sạc thôi. Nhưng mà Ben vẫn có được cái vị trí này và lúc nào cũng sạc ở đây. Bởi vì Ben quan hệ khá là tốt với cả ông chú làm giám đốc của cái ground operation này. Cũng là do mình đi học khi mà mình đã già rồi ấy, nên là cái khả năng tương tác của mình giữa người với người, hay là những cái xây dựng mối quan hệ, nó giúp ích được cho mình rất là nhiều trong cuộc sống ở tại trường học. Bởi vì ai đến đây cũng có một cái công việc thôi, và nếu mà mình hiểu được cái tính chất của cái trường học ấy thì mình sẽ điều hướng được tốt hơn rất là nhiều cho cái quãng thời gian đi học của mình. Trông thế thôi nhá, nhưng mà cái sạc xe này nó giúp ích được cho Ben rất là nhiều trong việc mà
Ben không cần phải đi sạc ở ngoài. Ngoài việc nó khá là tốn tiền, nó không tốn tiền như là xăng nhưng mà nó cũng khá là tốn tiền, thì nó còn tốn rất nhiều thời gian trước đây của Ben nữa. Bởi vì hiện giờ Ben đang ở một cái condo ấy, nên là mình không có một cái chỗ sạc thửa như là ở trong gara. Nên cứ mỗi một lần khi mà sạc xe thì Ben phải đi ra ngoài sạc. Thì đấy là một việc mà nó rất là bất tiện. Còn bây giờ thì Ben chỉ cần đi học 1 ngày rưỡi thôi là đã đủ sạc xe cho cả 1 tuần rồi. Bạn cúc rồi. Vừa mới làm rơi cái điều khiển của cái con drone này. Ben muốn mang cái con drone này đi để hy vọng là một lát nữa có thể bắn con drone này lên và quay một ít cảnh. Ngày hôm nay trời khá là đẹp. Và hiện giờ thì Ben cũng mang một ít quần áo để đi đến phòng gym để đi tập. Đây là một trong những cái routine mà gần như Ben đã thiết lập được khi mà đi học. Phải nói thật là khi mà đi học thì nó giúp cho Ben xây dựng một cái giờ giấc rất là ổn định. Điều mà trước đây Ben không hề có. Ben ngủ dậy mấy giờ thì ngủ dậy, Ben thích làm gì thì làm, thích ăn lúc mấy giờ thì ăn. Còn việc đi học và phải đưa đón con mình đi học ấy, nó giúp cho Ben có một cái thời gian phải nói là nó ổn định hơn rất là nhiều. Và Ben thực sự cần điều đấy. Ben rất là trân trọng và rất là biết ơn cái việc đấy. Xem còn thiếu gì nữa không nhở? Yeah, I think that's pretty much it. Để cái túi này lại bởi vì giờ bạn sẽ đeo cái ba lô này không thôi. Lâu lắm rồi thì Ben cũng không cầm cái máy này và vlog một cách thường xuyên như trước đây nữa. Nhưng mà Ben rất là muốn có một cái kết nối với các mọi người sâu hơn là chỉ một cái hình tượng, một cái nhân cách online. Ben muốn chia sẻ với các mọi người về con người thật của Ben và hy vọng là cũng có thể truyền cảm hứng được để mà mọi người sống là con người thật của mình, chứ không cần phải đua theo những cái hình ảnh hào nhoáng, những cái hình ảnh hoa lệ ở trên mạng xã hội làm gì cả. Để tốt nhất cho tâm lý và sức khỏe của mình ấy, thì mình phải là con người thật nhất của mình. Ngay cả khi con người thật đấy của mình nó không được mỹ miều, nó không tì vết, thì đấy nó vẫn là con người thật của mình. Và đấy nó mới là điều giúp cho cái mental health, cái sức khỏe tinh thần và con người của mình nó được là bản thể nhất đối với cả mình. Gần như ngày nào bên cũng đi cái bậc thang này. Sau khi mà đỗ xe ở cái gara này xong, để đi lên trên cái bậc thang này đến phòng gym. Ở phía bên này là một cái nhà kính với rất là nhiều những cái cây đẹp được trồng một cách sinh học. Bây giờ thì cũng đã dọn đi khá là nhiều rồi bởi vì hết kỳ học rồi ấy. Trên này là một cái bảo tàng, một cái triển lãm, và cũng là một nơi để mà tất cả những học sinh học về art sẽ học ở đây. Cái campus này ấy, nếu mà đi từ đầu trường đến cuối trường, đi một quãng đường thẳng là mất khoảng tầm 30 đến 35 phút. Đây cũng là một trong những cái quãng thời gian mà Ben được phản ánh rất là nhiều về cuộc sống của mình, về những gì nó đang xảy ra hiện tại. Và Ben cảm thấy việc đi bộ ấy, đặc biệt là vào trời ấm như này. Trước đây thì thời tiết nó khá là lạnh ấy, đi bộ nó không được enjoy như này lắm, nó không được thong thả như này. Lúc nào bạn kiểu rét run cầm cập, nhưng mà đôi khi cái sự struggle nó cũng giúp cho mình được mở ra rất là nhiều những cái góc cạnh về cuộc sống. Hiện giờ thì Ben đang đi đến phòng vệ sinh, đi tè một phát xong chắc là sẽ đặt cái máy xuống ra ngồi hóng gió một chút trong lúc tâm sự với các mọi người, và sau đấy thì sẽ hit the gym. Ở bên đây là một cái sân tennis, hình như là có 6 sân để cho các vợt thủ của trường tập luyện. Còn ở đây là một cái sân bóng nhỏ, cỏ nhân tạo hay sao ấy, không biết là cỏ nhân tạo hay là cỏ thật. Hình như là cỏ thật. Cỏ thật mọi người ạ. Ở phía tít xa kia thì là một cái sân bóng chày. Một lát nữa chúng ta sẽ ra đấy. Còn bây giờ Ben đi đến cái phòng vệ sinh này. Lúc nào Ben cũng đi ở phòng vệ sinh này bởi vì nó rất là vắng. Đặc biệt là những lúc phải đi nặng ấy, thì đi một cái phòng vệ sinh vắng nó vẫn thích hơn. Phòng vệ sinh này không có ai cả. Rồi, Ben đi tè phát. Hôm nay thì Ben không cần phải đi nặng. Cứ sau mỗi một kỳ ấy thì nhà trường lại bắt đầu tu sửa lại cái cơ sở hạ tầng, chuẩn bị xây thêm một cái phòng gym mới mấy triệu đô ấy. Nhưng mà nghe nói là 2 năm nữa cũng mới xong, thì có thể là lúc đấy Ben tốt nghiệp sứ nữa rồi. Ở bên này là một cái sân
bóng bầu dục. Mà bây giờ chắc là Ben sẽ lên cái khán đài này, Ben ngồi một lúc và bắn con drone lên xem tình hình thời tiết ngày hôm nay như nào. Ben rất là hay bắn drone lên và xem mọi thứ từ trên cao xuống, xem là thiên nhiên, mọi thứ, khung cảnh, địa lý của nơi mà mình đang ở trông nó như nào từ trên cao nhìn xuống. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem cái cảnh đấy nó sẽ như nào. Ngày hôm nay Ben mặc trên người một bộ outfit cũng khá là đứng đắn, bởi vì đi học mặc dù là không có dress code nhưng mà lúc nào Ben cũng ưu tiên là mình muốn bản thân mình trông nó được lịch sự, trông nó được đứng đắn, thì đây là do tự mình thôi. Thì ở trên này Ben mặc một cái polo màu cream của bộ sưu tập Urban Formality, và hiện giờ thì cái áo này đã sold out rồi. Đây có một cái pin rất là nhỏ với những cái detail về branding này. Trên mắt của Ben thì hiện giờ Ben đang đeo một cái kính mắt xanh, gọng hoàn toàn mới. Cái gọng này khác hoàn toàn với cả cái gọng The Gamer, cũng là một cái gọng rất là nhẹ, rimless, không có viền. Và sorry mọi người nếu mà cái tiếng của nó có hơi ồn một chút. Vào mùa hè ấy, thì Ben muốn có một cái kính mà đeo trông nó rất là mát mẻ, và bản thân khi mà nhìn mọi thứ qua cái lăng kính này thì trông mọi thứ nó cũng rất là mát mẻ. Ben làm cái màu của nó không quá là đậm. Có một cái vấn đề đối với cả những cái kính mắt màu ấy, đấy là cái màu của nó đôi khi nó bị đậm quá, làm nó bị morph, làm nó bị biến đổi mất cái thực tại của mình, là mình không nhận biết được là cái màu thực tại nó là như nào. Thì Ben muốn làm một cái màu mà nó nhạt thôi. Bởi vì đôi khi ấy, đi ra ngoài đường nếu mà đeo một cái kính mắt vàng ấy mà đèn xanh ấy thì mình vẫn tưởng là đèn vàng, chung nó bị biến đổi cái màu của mình quá thì Ben không thích. Thế nên Ben làm những cái kính màu nó rất là nhạt. Ở phía dưới của cái lens này thì cũng giống như là cái kính gamer, là Ben làm nó hoàn toàn trong suốt để mà mình có thể nhìn phía dưới và mọi thứ nó vẫn là màu trong suốt, nó không bị biến đổi màu quá, thì mình vẫn có thể phân biệt được màu này màu kia. Và khi mà mình đi vào những cái nơi như kiểu là club hay là những cái nơi tối tối ấy, thì mình vẫn có thể nhìn được một cách rất là rõ, chứ không kiểu bị giống như là đeo kính râm đi vào club thì chả nhìn được cái gì với cái gì. Mặc dù là trông thì ngầu ấy nhưng mà chả nhìn được cái gì với cái gì. Ở phía bên này thì Ben đeo một cái vòng ngọc trai của Breezy mà Ben cũng vừa mới update, Ben vừa mới nâng cấp cái bản này. Nếu mà mọi người cop bây giờ ấy thì mọi người sẽ có một bản nâng cấp của cái chiếc vòng này. Ben điều chỉnh tất cả những cái mà Ben không thích nhất ở cái vòng này và Ben cho ra một cái bản update. Bởi vì đây là một cái vòng mà đeo vào mùa hè rất là đẹp, trông nó rất là điệu nhưng mà trông nó cũng rất là có cá tính ấy. Bởi vì cứ mỗi một cái hạt ngọc trai này thì là một cái hạt ngọc trai nó khác nhau, nó không giống nhau, nên là trông kiểu đeo nó nam tính hơn rất là nhiều. Cứ mỗi một cái vòng thì lại là có một cái nhân cách khác nhau. Ở phía bên này thì Ben đeo một cái combo, lúc nào Ben cũng đeo cái combo này. Hiện giờ thì đây là cái combo trang sức mà Ben thích nhất hiện giờ. Nó rất là đơn giản nhưng mà trông nó cũng có một sự điệu đà nhất định, và nó cũng rất là thoải mái khi mà mình cử động cử nhất các thứ. Khi mà mình dùng máy tính hay là mình viết lách các thứ thì vẫn rất là thoải mái. Ở phía bên tai này thì Ben đeo hai cái khuyên tai Huggy làm bằng vàng mà nó ôm sát vào tai. Ở bên này thì Ben đeo một cái khuyên tai làm bằng stud, là cái khuyên tai mà nó cắm vào ấy. Quần thì hiện giờ Ben đang mặc cái quần Suave dress pants, một trong những cái quần mà phải nói thật là Ben spam rất là nhiều, bởi vì trông nó đứng đắn nhưng mà nó cũng rất là thoải mái. Kiểu khi mình cử động các thứ ấy thì cảm giác nó rất là thoải mái. Và cái quần này hiện giờ đã sold out rồi. Ở dưới này thì Ben làm một cái zipper để mà có thể kéo lên kéo xuống này. Chẳng hạn như đi những cái đôi giày mà nó bulky, nó mập mập như này này thì mình có thể kéo cái zipper xuống và che cái đôi giày đi một tí. Trông nó có một cái sự ăn nhập giữa cái bộ outfit của mình vào, giống như kiểu nó là một ấy. Và ở đây thì Ben đi một chiếc tất của, thật ra là một đôi tất của Breezy mà Ben vừa phát triển ra. Và đây cũng là một trong những cái tất mà phải thật đối với cá nhân Ben ấy là the best về cả chức năng này. Như Ben đã chia sẻ ở cái video haul gần nhất ấy, thì Ben làm cái tất này dựa hoàn toàn trên cái sườn của cái tất dry fit của Nike, mà nó có rất là nhiều các cái chức năng. Nó có lỗ thông hơi này, nó có cái để ôm cái phần chân này của mình vào này, nó có cái gót được làm bằng terry này, ở bên trong thì toàn bộ là terry này. Và nói chung đây là cái tất mà hiện giờ Ben đang thích nhất, và nó cũng có rất là nhiều những cái màu mà Ben làm ra mà tất của Nike nó không có. Đương nhiên là Ben vẫn phải ngả mũ đến Nike, bởi vì Nike là người phát minh ra cái tất mà đi nó phê kinh khủng khiếp luôn đấy. Ben
sở hữu qua rất là nhiều những cái tất từ xưa đến nay rồi. Tất của Saint Laurent này, tất của Fear of God này, tất của Rick Owens này, tất của Gold Toe này, tất của Stance này. Tất cả những cái hãng mà họ làm tất đỉnh nhất cũng không làm tất mà Ben cảm thấy đi sướng bằng tất của Nike. Và Ben tái tạo lại nó qua một cái phiên bản của mình với tất cả những cái mà Ben mong muốn nó hơn nữa ở cái tất Nike, như là cái phần gót nó đệm cho mình hơn này, cái tất này nó cao một cách vừa phải thôi, nó không kiểu bị cao quá để mà nó nuốt hết cả chân mình đi. Và cũng rất là nhiều các phối màu nữa. Thì yeah, đây là toàn bộ outfit của Ben. Ben đang đi đôi Sean Wotherspoon thì chắc là mọi người cũng nhìn thấy đôi này nhiều rồi. Và Ben rất là thích những cái đôi giày mà nó có khả năng để mà nó có thể beat được, không cần phải chăm bẵm quá nhiều. Ở đây thì Ben xách một cái ba lô cũng của Breezy, mà bây giờ Ben sẽ lấy cái con drone này ra và bắn nó lên. Hình như là trời cũng chuẩn bị sắp hết nắng rồi đấy, nên là tranh thủ bắn cái con drone này lên phát. Ở đây thì Ben vừa mới update cái con drone này của mình lên thành con Mini Pro 4. Trước đây thì Ben làm một cái video chia sẻ về con Mini Pro 3 của Ben, nhưng mà với cái con này nó có rất là nhiều những cái tính năng mới, nên là Ben không biết là cái ND Filter 64 đã vừa chưa, nên là Ben quyết định sẽ trade in con kia vào và update lên cái con này, bù một ít tiền vào. Nhưng mà nó cũng thật sự là mang đến rất là nhiều giá trị hơn so với cả cái con Mini 3 đấy. Bởi vì con Mini 3 nó có một vài những cái hạn chế mà Ben không hề thích một tí nào. Và con này nó cũng rất là dễ để bị đâm nữa. Con này nó có những cái camera ở xung quanh thì nó có thể bay ngang được mà không sợ bị đâm vào cây. Ben đâm vào cây mấy lần luôn rồi đấy. Nên là đây là một cái update mà Ben cảm thấy khá là xứng đáng. Cái điều khiển này thì nó cũng có cái anten để mà giúp cho cái con drone này nó bay xa hơn được. Ben thì Ben rất là thích cái dòng Mini này bởi vì nó rất là gọn. Mọi người nhìn thấy ban nãy khi mà gập vào ấy, nó bé tí, chỉ có mỗi như này thôi, bé dã man, đúng là vừa trong lòng bàn tay mình luôn, thậm chí là có thể nhét túi quần luôn nếu mà cần. Thế nên đây là một cái thiết bị đúng là amazing technology. Trời cũng tắt nắng rồi. Và ban nãy khi mà để cho con drone nó tự quay thì Ben mới nghĩ đến việc là không thể tin được là Ben đã quay trở lại đi học được 1 năm rồi. Và thời gian trôi nhanh dã man luôn ấy. Nên Ben cảm thấy việc dành một vài năm đầu tư vào cho việc học nó không phải là một cái việc quá là dài như so với cả trước đây, cách đây khoảng tầm hơn 100 năm ấy, khi mà tuổi thọ con người chỉ là 35-40 thì công nhận là việc dành ra 4 năm học đại học và thậm chí là 4 năm học thêm một cái sau đại học nữa là bằng tiến sĩ, chưa kể là còn phải đi ra ngoài thực tập nếu mà muốn làm ngành y, công nhận là hơn 10 năm học để đi ra ngoài làm một cái công việc gì đấy thì nó là không hợp lý một tí nào. Nếu mà mình sống cách đây khoảng 100 năm nhưng mà đối với bây giờ thì bỏ ra 4 năm hay là 10 năm để học thì nó cũng vẫn chỉ là 1/7, 1/8, thậm chí là 1/10 cuộc đời của mình mà mình có được một cái nền tảng về kiến thức. Nói chung đây nó cũng là một cái hệ thống thôi, nó là một cái system mà mình cần phải chinh phục. Bởi vì cái xã hội này mình không thể lớn hơn được cái xã hội này. Và cái xã hội này thì bắt buộc cần phải có bằng cấp, bắt buộc cần phải trải qua sự khổ luyện để mà mình đi ra ngoài mình giúp ích được cho cái xã hội này. Ben khi mà học về ngành tâm lý ấy thì Ben không bao giờ muốn một ai mà học ít hay là chỉ học ở trên YouTube hay là chỉ học ở trên Google mà chữa bệnh cho mình hết. Nói thật là học ở trường ấy, Ben cảm thấy đôi khi những cái kiến thức đấy ấy, nó không bao quát, nó không thực tiễn. Nhưng mà Ben vẫn respect những cái người mà họ trải qua cái sự khổ luyện. Bởi vì cái việc đấy ấy, nó ít nhất nói lên được một điều là họ rất là nghiêm túc và họ rất là kỷ luật
thì họ mới có thể có được cái bằng đấy. 10 năm học không phải là dễ dàng gì cả. Đôi khi cái kiến thức ở trường ấy nó không đáp ứng được cho tất cả những cái mà mình thực sự muốn tìm hiểu về. Nhiều phần là mình sẽ lại phải tự học hơn. Nhưng mà để mà mình có được một cái bằng cấp, để mà mình legit, để mà mình officially được là một người được cấp chứng chỉ, được cấp phép để đi chữa bệnh cho người khác ấy, đấy mới là những người mà Ben muốn chữa bệnh cho mình. Chứ Ben không thể nào mà tin được một ông lang băm hay là một ai đấy mà chỉ học nháo nhào qua kinh nghiệm mà chữa bệnh cho mình cả. Ngay cả khi người ta có giỏi thật đi nữa, nhưng mà mình đang đặt tính mạng của mình vào cho người ta thì ít nhất là mình phải biết được là ok, cái người này đã trải qua sự khổ luyện, đã trải qua kỷ luật, đã trải qua những cái rất là khó để mà có được cái này. Mặc dù trước đây thì Ben không có một cái tư tưởng như thế đâu. Và đối với cả những ngành sáng tạo ấy thì Ben nghĩ là không cần phải có cái tư tưởng đấy. Nhưng mà đối với cả những nghề chuyên gia ấy thì chắc chắn là Ben chỉ đặt niềm tin vào một người mà họ trải qua một cái sự khổ luyện. Ở đây lại là một cái sân bóng đá nữa này. Cái này thì là cỏ nhân tạo, cái ban nãy thì là cỏ thật, còn cái này thì là cỏ nhân tạo. Ở phía kia là phòng gym Rec Center. Thật ra thì Ben hay tập ở cái phòng gym kia cơ. Có một cái phòng gym khác mà nó ít thiết bị hơn, nó bé hơn nhưng mà trông nó sạch hơn và cái view của nó cũng rất là đẹp. Thì Ben thường tập ở cái phòng tập đấy. Nhưng mà bởi vì cái phòng tập bây giờ đang đóng cửa để bảo trì và đến kỳ thu thì nó mới mở lại, nên là thôi bây giờ Ben đành phải đến cái phòng gym này. Mặc dù cái phòng gym này cũng rất là ok, tuy hơi xấu xí và cũ một tí nhưng mà rất là ok. How's it going? How are you? Good. You? Good, good. You want to take a summer break? I don't take any breaks. Respect. Thank you. Ben đang khá là sợ nhạc bị bản quyền ấy, nên là thôi chắc Ben sẽ mặc đồ tập vào và tập trung tập thôi. Vậy là đã kết thúc xong buổi workout. Ôi, trời lại hửng nắng lên rồi này. Cũng không được nắng lắm, cũng vẫn hơi có mây một tí, nhưng mà như này là vừa đẹp, như này là rất là vừa đẹp luôn. Thật sự thì Ben cảm thấy rất là biết ơn vì được đi học lại. Mặc dù chi phí để đi học lại nó cũng là cả một cái khối tài sản khổng lồ luôn, nhưng mà đây nó cũng là một cái sự đầu tư mà Ben không biết là liệu mình còn có một cái cơ hội nào khác nữa không để có thể thực hiện được cái việc này. Nên dù nó có tốn bao nhiêu tiền bạc thì Ben cảm thấy đây nó vẫn là một điều mà nó sẽ giúp ích được cho sự phát triển của bản thân mình. Và đương nhiên là hy vọng là sau khi được đào tạo xong thì Ben cũng có thể đi ra ngoài để mà chữa bệnh cho rất là nhiều người. Thì đấy là mong muốn tối cao, tối thượng của Ben cho việc học này. Đấy là có thể giúp cho những người mà giống như Ben chỉ mới 1 năm trước đây thôi. Ben vẫn còn đang ở trong một cái tình thế phải nói là đáy của đáy, chạm đáy hơn cả đáy, trong một cái tiềm thức phải nói vô cùng tối tăm. Và Ben phải nghĩ đến việc mình làm gì để chữa được cái bệnh tâm lý của mình phải chữa được tinh thần của mình. Mình không thể nào để bản thân mình cứ tiếp tục lao dốc như này nữa. Mình phải đối mặt với cả những cái vết thương của tuổi thơ của mình phải làm tất cả mọi thứ để mà mình có một cái cơ hội thứ hai. Và Ben quyết định là sẽ nghiên cứu về cái căn bệnh của mình, những cái triệu chứng của mình, tất cả những cái mà nó đã khiến mình trở nên là một người nghiện, nó khiến mình trở thành một người tàn phá bản thân đến mức như thế. Và mình tàn phá bản thân mình tàn phá những người xung quanh mình. Và càng nghiên cứu về những vấn đề tâm lý, càng nghiên cứu về những vấn đề tâm thần thì Ben càng cảm thấy như kiểu nó có một cái tiếng gọi, nó cứ gọi mình là phải theo đuổi cái này đi. Đây là một việc mà mày đã từng mơ đến nó, mày đã từng rất là hứng thú với nó vào năm đầu tiên học đại học cách đây 10 năm trước, và hãy thử cho nó một cơ hội đi. Và lúc đấy Ben mới lên, Ben xin lại học bạ của Ben và đăng ký lại trường học với các thứ. Thì kết quả là hiện giờ Ben đang ở đây, Ben đang đi học cùng với cả những bạn mà kém Ben 10 tuổi. Đây thực sự là một cái trải nghiệm dã man luôn đấy. Ở cái thời điểm này của Ben ấy, Ben đi học
ai cũng muốn làm bạn với Ben. Nhưng mà thực sự là bây giờ Ben đã là một người đàn ông trưởng thành, Ben có gia đình rồi, và gia đình đối với Ben hiện giờ đang là quan trọng nhất. Ben thực sự không có thời gian, mặc dù rất nhiều người cứ muốn rủ Ben đi party này, muốn rủ Ben vào hội nhóm này. Ở các trường đại học ở bên này nó có những cái hội nhóm fraternity với cả sorority ấy, nó cứ muốn rủ Ben vào để mà Ben là một phần của những cái hội nhóm đấy. Nhưng mà thực sự là ngoài việc gia đình ra là việc tối quan trọng với Ben. Ben tập trung vào sức khỏe tinh thần và sức khỏe thể xác của mình thôi là Ben đã hết cả một ngày luôn rồi ấy. Không có một chút thời gian để làm bất cứ một cái gì khác nữa cả. Ngoài ra thì Ben cũng muốn kết nối với các mọi người, bởi vì Ben biết là khi làm những cái video mà Ben nói về những cái góc tối, những cái góc mà nó rất là xấu xí ấy, thì nó mới là những cái hình ảnh mà có thể giúp ích được cho một người khác cũng đang ở cái vị trí như Ben. Có thể bây giờ cũng đang ở đáy chạm đáy một cách kinh khủng luôn, và không có tinh thần để làm một cái gì nữa cả. Và tất cả mọi thứ nó bị đổ vỡ, nó bị bong chốc hết, tất cả mọi thứ nó tan tác toang hết. Thì Ben mong là cái video này có thể mang đến một cái hy vọng là mọi thứ nó vẫn còn cơ hội, nó vẫn còn có khả năng. Và đôi khi đối với cả một người đàn ông ấy thì cách duy nhất là phải chạm đáy thì mới có cái động lực để mà đi lên. Đấy, thì ở đây có tất cả những môn khoa học này. Trong đây có môn psychology là một trong những môn còn tương đối là mới. Còn những cái môn khác như kiểu là vật lý này, hay là toán học này, hay là những cái liên quan đến môi trường các thứ thì nó cũng đã có từ khá là lâu rồi. Cái này về tin học thì cũng mới này. Bên này là khu vực mà Ben ngồi khá là nhiều. Ben hay ngồi ở trong cái góc kia. Đi ra ngoài thì là một cái sân. Cái tòa này là tòa Science Hall West này. Còn bên này là tòa Science Hall East, là nơi Ben hay làm những cái nghiên cứu. Như ban nãy là Ben làm nghiên cứu ở trong cái tòa này. Đấy. Science Hall East. Nắng quá không biết là mọi người có nhìn được không. Còn ở đây là khu vực mà Ben cũng rất là hay ngồi. Đặc biệt là vào những lúc mà trời ấm như này thì Ben càng thích ngồi ở cái khu vực này hơn. Đi sang phía bên này thì bây giờ Ben sẽ đưa mọi người theo. Ở trên kia là cái phòng gym, và Ben cũng rất là hay ra cái ban công này ngồi. Nhìn ở dưới này thì trông nó không được đẹp lắm, nhưng mà ở bên trong thì cũng khá là được. Và đặc biệt là cái view của nó nhìn ra phía bên kia chả nhìn được cái gì cả. Bởi vì cái phòng gym này nó đóng cửa mất rồi, nên là Ben không cho mọi người xem được là cái view của nó trông rất là đẹp luôn đấy. Ben có chụp một ít ảnh ở trên này, nhìn xuống thì trông nó cũng khá là đẹp. Bên này thì là cái triển lãm mà họ vừa mới dỡ hết tất cả mọi thứ đi mất rồi, nên là đành phải đợi đến mùa thu thôi. Hè năm nay thì Ben vẫn lấy những cái lớp hè, nhưng mà đều là những lớp online, nên là Ben không cần phải đến trường. Bởi vì bây giờ Ben cũng đã 30 rồi. Tất cả các bạn của Ben ấy thì không một ai lấy lớp hè cả. Nhưng mà bởi vì bây giờ Ben cảm thấy thời gian của mình nó không còn nhiều nữa rồi, nên là Ben phải cố gắng nhồi nhét nhiều nhất có thể để mà mình còn tốt nghiệp nhanh, chứ mình bôi thời gian làm gì. Bây giờ thì chúng ta sẽ vào cái hall này. Ben không nhớ cái hall này nó gọi là cái gì. À đây, cái tòa này nó gọi là University Commons, hay còn gọi là Student Center. Ben chưa bao giờ nghe thấy ai đọc cái John Victor Machuga này. Ở phía bên này ấy có rất là nhiều nấm mọi người ạ. Mà những cái nấm này trông nó kiểu nó màu gold ấy, nó màu vàng gold luôn ấy. Ban đầu Ben tưởng những cái này chỉ là những cái decor thôi, nhưng mà hóa ra là nấm thật luôn ấy. Crazy. Ben biết nó là nấm thật bởi vì đây có một cái nấm nó bị rụng ra này, thì Ben mới biết nó là nấm thật, chứ ban đầu Ben tưởng những cái này chỉ là decor đấy. Trông nó kiểu màu gold luôn ấy. Đấy, bước vào cái Student Center. Thì đầu tiên là có một cái khu arcade. Đây là phòng giải trí với ôi cũng vẫn còn người này, với rất là nhiều những cái bàn bia. Các bàn bia nhưng mà bây giờ cũng đã trải khăn hết rồi, bởi vì không còn học sinh chơi nữa rồi. Ở bên này thì các bạn này đang chơi một cái game gì đấy. Và đây là khu vực mà rất nhiều người thường hay ngồi. Yes, that is my record. Phía bên này thì là một cái bookstore. Trong này bán rất là nhiều những cái đồ merch của trường này. Có rất là nhiều các cái thương hiệu Champion, Nike các thứ. Trông cũng khá là đẹp. Và trước đây ấy, thì bán rất là nhiều sách, nhưng mà bây giờ thì
hầu hết là mọi người đều mua sách online hết rồi. Ở phía bên này thì có một cái góc nhỏ nhỏ cũng khá là hay, nhưng mà bây giờ thì nó cũng đang đóng rồi. Có một cái đàn piano ở kia mà hôm trước có một bạn cũng chơi piano, nghe rất là bắt tai. Và nói chung là ở đây còn rất là nhiều những cái ngóc ngách nữa mà đôi khi Ben cứ ra ngồi, Ben thích ngồi ở đâu để chill thì Ben lại ra đấy ngồi. Nhưng mà nói chung ở đây rất là nhiều góc, và cái cầu thang này cũng là một trong những cái rất là iconic ở trường của Ben. Ở đây thì có một quán cà phê Starbucks này. Còn ở phía bên này là khu vực admin này, để mà giải quyết tất cả những vấn đề liên quan đến thẻ, thiết các thứ, cấp thẻ mới hay là hỏi đường hay là permit để mà đỗ xe các thứ, thì tất cả mọi thứ đều được giải quyết ở đây. Ở phía bên đối diện thì là khu ăn uống này, có một cái cửa sổ cũng rất là to. Ben hay ra đây để ngồi đọc sách, đặc biệt là vào mùa đông bởi vì ngoài trời thì rất là lạnh. Ở bên trong này thì là khu vực để ăn uống các thứ, có rất là nhiều các cái sạp ăn. Đi lên bên trên phía tầng 2 này thì cũng có một cái khu khá là đẹp. Nó là một cái sảnh để mà mọi người nghỉ ngơi. Hôm nay thì học sinh tương đối vắng bởi vì đã hết kỳ học rồi, nên chỉ còn những ai mà phải làm bài bù này hay là đến thi final ngày cuối này. Đấy, thì đây là cái khu vực ngồi giống như là một cái sảnh khách sạn ấy. Ben cũng rất là hay ra đây ngồi, nếu mà ở đây chưa có ai. Cũng có một vài bạn hay đánh đàn piano ở đây. Ở phía bên trong này thì cũng có thêm một khu để mà ngồi học, ngồi tán gẫu. Và đây là cái view khi mà nhìn từ bên trên xuống. Nói chung quãng đường đi học của Ben nó rất là dài. Và ở đây thì đi qua một cái cầu để dẫn sang cái tòa tiếp theo, là một cái tòa mà chuyên tổ chức sự kiện. Các cái hội thảo, hội thiếc, sự kiện này nọ kia là đều tổ chức ở bên cái tòa này, ở trên những cái phòng ở trên kia. Và đây cũng là cái cafeteria, nơi mà để ăn uống các thứ. Ngày hôm nay khi mà đưa mọi người làm một cái tour ấy, thì Ben mới nhận ra là cái trường này nó rộng dã man luôn đấy. Ben cảm thấy như kiểu là mình đã đi được rất nhiều rồi, nhưng mà đến khi mà chiều nó lên trên máy ấy, thì mới thấy là mình không chiếu được một cái gì luôn đấy. Kiểu tất cả mọi thứ đều chỉ lướt qua thôi. Còn nếu mà muốn tour được hết cả cái trường này thì Ben nghĩ là phải mất đến vài tháng mất. Đây là khu vực cảnh sát các thứ này. Nếu mà có việc an toàn gì hay là cần phải báo một cái gì đấy thì sẽ đến cái quầy đấy để mà an ninh an nục. Bước ra bên ngoài thì là khu sảnh của trường. Đây có thể nói là một trong những cái khu sân mà diễn ra nhiều hoạt động nhất. Nếu không phải là hoạt động sự kiện của trường tổ chức thì cũng là do những học sinh ở đây hay ra đây hát ca, múa hò này nọ. Còn những cái art installation này, thêm cái nữa ở đây. Và một cái cột đồng hồ rất là iconic ở đây. Ngay phía bên này thì là một cái thư viện được lấy tên bởi một cặp vợ chồng tiến sĩ có công rất là lớn đối với cả tiểu bang nơi Ben ở. Last name là Chang, gọi là Chang Library. Thì đây cũng là một nơi mà Ben rất là hay vào. Cái này có từ năm 1995. Và đi vào library thì Ben sợ là không nói to được lắm, nhưng mà đây là cảnh khi mà đi vào thư viện. Thì ở phía bên này là nơi để mà có thể học nhóm này. Còn phía bên này là nơi để mà có thể hỏi những người làm thư viện ở đây, để hỏi xem sách ở đâu. Ở đây có một phòng công nghệ này với rất là nhiều những cái máy tính mà trường họ cung cấp. Có máy tính Windows này. Và đây là khu vực mà Ben ngồi rất là nhiều. Ở phía bên này với những cái máy tính Mac với cả những cái OO này, thì Ben hay vác máy tính ra đây để mà ngồi bắn điện tử. Và hôm nay là một ngày tương đối vắng ở thư viện này. Bình thường thì cái thư viện này cũng khá là đông, nhưng mà nó cũng yên tĩnh. Tại vì đây là nơi mà rất là nhiều người đến để học. Có một cái khu nữa để mà học cơ, nhưng mà đây là nơi mà chủ yếu mọi người hay đến để tập trung học nhất. Ở phía bên trong này là các bàn ghế, các thứ, ổ điện để mà có thể cắm laptop. Đi lên phía bên trên này là khu sách. Thì đây cũng là một trong những nơi mà Ben ngồi rất là nhiều.
Bởi vì đôi khi có một cái đề tài nào đấy mà mình muốn nghiên cứu sâu về nó ấy, thì mình sẽ có thể truy cập tất cả những cái cuốn sách ở đây. Nói chung đây cũng là một cái thư viện khá là lớn. Có thể nói đây là một trong những cái tòa lớn nhất ở đây, chắc phải hàng trăm nghìn quyển sách. Còn ở phía bên này có một cái căn phòng khá là bí mật, không ghi tên gì cả, nhưng mà nếu mà quẹt thẻ thì bước vào sẽ là một cái khu lounge, có hai cái ghế massage, một cái ghế ở đây và một cái ghế này thì bạn ấy đang ngồi, và một cái phòng nữa để nằm ngủ nghỉ nếu mà cần. Đây lại là những cái phòng để học nhóm, và đương nhiên rất là nhiều sách nữa. Nói chung bên nghĩ là cái khối lượng sách ở đây phải lên đến hàng trăm nghìn quyển, có khi là hơn. Ôi vãi, Ben vừa mới check pin ở cái máy này thì mới nhận ra là còn có 2%. Mà hôm nay Ben lại mang đúng 2 viên pin đi. Mà còn khá là nhiều nơi mà Ben muốn đưa mọi người đi, như là cái nhà kính ở bên kia hay là những cái lớp học ở bên này, trông rất là đẹp. Ở đây thì có một cái vòi phun nước bé thôi. Đây có mấy cái viên đá mà các bạn này làm này, ghi là You Matter này. Còn ở đây thì ghi là You are very special, lấy hình của một cái quả strawberry vẽ lên. Thì đây là những cái việc mà mình cảm thấy nó rất là tâm hồn ở một cái môi trường đại học. Nói chung khi mà đi học ấy thì mình cảm thấy cái môi trường đại học nó là một thứ vô giá, ngay cả khi mình không hoàn toàn đồng ý với tất cả mọi thứ mà nó xảy ra ở trong một cái hệ thống mà nó rất là dập khuôn, nó rất là cổ lô sĩ như này, nhưng mà không ở trong một cái môi trường nào mà mình được gặp nhiều những cái con người ưu tú và những người họ thực sự là có một cái ước mơ rất là lớn. Nhưng mà về mặt bằng chung ấy thì Ben thấy là hey, yes, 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 cool. You can message me also. Nice meeting you. What's your name? My name's Brooke. Brooke? What's your name? Benjamin. Nice to meet you. But yeah, I'm like, he has a good setup. I need to ask him. Like, I'm also on social with that name, so just just hit me up. Don't hesitate. oh my god, you have a lot of subscribers. Jesus Christ. It's not a lot. It's okay. It's all right. That is a lot. I only have like over 1K, but I mean, I've been doing it for a while too. It's hard to like get subscribers. Yeah, I understand. But I just subscribed to you. Yeah. My name is Brooke. Hit me up on Instagram. Yeah, thank you. Yeah, nice meeting you. Đấy thì đây là những cái tương tác mà Ben muốn nói đến, đấy là một cái môi trường mà Ben cảm thấy nó rất là thuần khiết, và thực sự nó là một cái trải nghiệm rất là đẹp, nó rất là lãng mạn đối với Ben khi mà Ben được có một cái cơ hội để mà trở thành một học giả. Ben chỉ muốn nói là Ben rất là biết ơn, và cảm xúc lớn nhất của Ben là Ben rất là biết ơn. Mặc dù bây giờ đi học, khi mà ở một cái tuổi mà mình đã được nhìn thế giới một cách nó rất là khác rồi, thì Ben không còn được cái sự hồn nhiên. Nó cũng có mặt tốt và mặt xấu. Mặt tốt là Ben đến trường và Ben rất là nghiêm túc, và Ben có một cái tư tưởng nó rất là khác về cái việc học này, và cách ứng nhân xử thế mọi thứ đối với Ben nghĩ là nó không còn có một cái cảm giác sợ sệt, hay là một cảm giác là mình bị ép buộc, hay là những cái cảm giác mà Ben nhớ cách đây 10 năm trước khi Ben đi học ấy, thì Ben rất là kiểu phản đối cái việc học này, bởi vì Ben cảm thấy mình có thể làm tốt hơn, hay là mình sợ thầy cô giáo này kia. Trong khi bây giờ Ben nhận thấy là ai cũng đều có công việc của họ, công việc của mình là học, còn công việc của họ là dạy. Mình cứ có một cái tương tác nó hai chiều thôi, chứ không phải là một cái tương tác là lúc nào mình cũng phải bị từ trên cứ chỉ đạo và ép buộc mình làm những cái việc này. Bởi vì thật sự là cái việc này nó là lựa chọn của mình, và mình hoàn toàn có thể drop out ra, mình hoàn toàn có thể bỏ cái việc này, và không có ai sẽ nói gì mình cả. Nhưng mà nếu mà mình nghiêm túc hơn, mình quan hệ tốt với các thầy cô giáo, và mình làm những cái công việc của mình một cách đúng đắn, thật sự Ben cảm thấy đây nó là một cái công việc. Bởi vì việc học ấy, Ben chỉ thấy là học được một phần thôi, còn hầu hết nó là cái công việc của mình cần phải làm, cái sự khổ luyện, cái việc làm bài tập, cái việc phải học để mà thi cử các thứ. Và hy vọng là
kỳ này thì Ben vẫn giữ được toàn bộ A. Hy vọng là như thế. Bây giờ Ben vẫn phải đợi điểm final đó thì mới biết được điểm cuối cùng của mình. Nhưng mà yeah, Ben kết thúc cái video này đây. Cái video này thì đến bây giờ nó cũng đã chính thức hết pin rồi, không còn một vạch pin nào. Chói quá lại còn không focus được. Nên yeah, thôi hẹn gặp mọi người ở video sau. Ok, Ben sẽ chia sẻ cái quá trình học tập của mình thêm nhiều nữa ở kỳ sau. Còn hè này thì Ben có rất là nhiều những cái dự định để mang đến với mọi người những cái content khác. So yeah, love you guys and peace. Stay fresh, live in style, always. I love you.